10 đang bế tí rồi. Giữa đường thôi, không sao đâu. Kia kìa, đang đứng ở nhà kìa. Ở cái phòng nào đây cũng phòng nhiều, có cũng ít. Có phòng thấp mà. Đó có phòng đấy rồi. Còn cái pháo Giữa đường không sao đâu. nó tỏe ra đó, lên nó bắt đầu nó tỏe là pháo Trung Quốc. Không quá, nó không quá hết. Bây giờ nào làm kia cũng được rồi. Mấy trăm. Đứng sát rồi. Đây là dàn này. Không, đừng có bắt. Đùng đấy. You